động sẽ được chứ. 5.000 anh trả được, cái gì đâu mà. Tại cũng nhờ anh không có tiền mặt trong người, quên. 5.000 được. Mà tính ra nguyện vọng em chỉ có vậy thôi hả? À, với sau bao năm làm kế toán á, hiện có lĩnh vực tiền bạc một chút, nên là phần nào mà có cần cái gì á. Má là đậu xe xuống xe ở đây mới ghê chứ.